trong làn nắng ửng khói mơ tan. Đôi mái nhà tranh lâm tâm vàng sột soạt gió treo tà áo biếc trên giàn thiên lý bóng xuân sóng cỏ xanh tươi gợn tới trời bao cô tôn nữ hát trên đồi ngày mai trong đám xuân xanh ấy có kẻ theo chồng bỏ cuộc chơi tiếng ca vắt vẻo lưng chừng núi hồn hển như lời của nước mây thầm thị với ai ngồi dưới trúc nghe ra thơ ngây khách xa gặp lúc mùa xuân chín lòng chỉ bâng khuâng sực nhớ ấy năm nay còn gánh thóc dọc bờ sông trắng nắng